Chào mừng tất cả các bạn đã đến với channel của bọn mình. Hôm nay bọn mình sẽ có một content rất đặc biệt, đó là mình sẽ review Oguri của các bạn ở trên group Uma Musume Việt Nam để chỉ ra những lỗi sai phổ biến của các bạn về Uma này và sẽ giúp các bạn sửa nó nhé. Rồi, mình làm điều này bởi vì Goldship đang đánh các bạn quá nhiều ở trong Animakinen rồi, do đó mình phải ra tay thôi. Rồi, đầu tiên là hãy nói về việc tại sao Oguri mạnh để hiểu là chúng ta nên sửa những gì và chúng ta nên build như thế nào. Thì Oguri mạnh bởi vì đây là một mã nơ không quan tâm đến vị trí của mình trong lobby. Nghĩa là như các bạn chạy front thì các bạn sẽ phải tranh top 1 để lấy unique của Seven Sky. Hay là các bạn chạy late và end thì các bạn sẽ phải làm thế nào đạt hạng 6 để có thể kích được unique của Ryan hoặc unique của độ bơ. Do đó Oguri rất mạnh bởi vì Oguri không quan tâm những việc đó. Oguri chỉ cần làm đúng một việc, đó là bật được 3 skill heal và bật được unique ở mình ở đúng chỗ và thắng. Do đó việc build Oguri sẽ nằm trên đó là việc mình phải kích 3 heal. Nên chúng ta sẽ phải đi học rất nhiều. Chúng ta sẽ phải nâng wit, chúng ta sẽ phải wit maxing. Và chúng ta sẽ phải lựa chọn skill heal một cách khôn ngoan. Không phải skill heal nào cũng được và không phải skill heal kích lúc nào cũng đẹp. Do đó chúng ta sẽ có hai điều kiện để build Oguri như ở trên đây. Rồi, sau khi nói về build của anh Oguri qua như thế này thôi thì chúng mình sẽ đến với những cái lỗi sai phổ biến mà mình gặp ở trên group Uma Musume Việt Nam. Lỗi đầu tiên, lỗi chết người nhất, đó là thiếu heal. Oguri phải kích 3 heal thì unique của Oguri mới hoạt động. Do đó việc mà chỉ sở hữu 2 heal như thế này sẽ dẫn đến việc con Oguri của bạn không bật unique. Và đây là một unit hoàn toàn đang chấp kỹ năng. Rồi, ngược lại với cái lỗi thiếu heal là lỗi thừa heal. Như ở đây các bạn thấy là quá nhiều heal. Tất nhiên đây là meme build thôi, nhưng mà thực sự cũng có những người build rất thừa heal như sau. Ở đây các bạn có tận 5 cái heal. 5 cái heal như thế này. 5 cái heal là quá thừa. Thứ nhất là các bạn sẽ không thể điều khiển được thời điểm bật unique. Thứ hai đó là unique của các bạn tuy bật được nhưng các bạn đang tốn quá nhiều skill point vào những cái skill heal này, khiến cho những cái speed skill của các bạn thua các Oguri khác, khiến cho các bạn có một con Oguri không được khỏe. Và ngoài thừa heal và thiếu heal thì chúng ta có việc các bạn nâng size skill heal. Như ở đây chúng ta có 3 Oguri sau. Các bạn có thể thấy là ở đây có những cái skill như là Calm in the Crown. Đây là một skill heal khó kích hoạt. A Small Brother là một skill heal gamble. Nó không có một cái sự đảm bảo. Và tại sao lại chúng ta không nên nâng skill này? Bởi vì là chúng ta còn những skill heal khác. Skill này dùng được nhưng mình còn có những skill khác tốt hơn A Small Brother. Và cuối cùng là Shake It Out. Shake It Out là một skill heal ở late race. Khi mà các bạn bật được 3 skill late race, điều đó khiến các bạn phải vượt qua 6 cái quit check mới có thể sử dụng được Shake It Out. Và khiến cho đây là một cái skill heal mình phải nói thật là không hề tốt một chút nào. Các bạn phải cùng cực lắm các bạn mới phải tìm đến nó thôi. Rồi, thế thì đây, một ví dụ như sau. Liệu theo các bạn đây có phải là một Oguri code tốt không? Chúng ta có gì? Có Straight Away Recovery, một skill khá ổn cho CM này dưới tư cách là gamble. Swing Maestro khỏi phải bàn rồi, một skill ở mid range và early range. Standing by, một skill heal cho N, đây là Oguri cho N nhé các bạn. Và Triple Seven, một cái skill heal mà phải nói là thương hiệu của Oguri. Vậy đây có phải bộ Oguri tốt hay không? Vậy tại sao mình nhắc đến con Oguri này ở đây? Rồi, các bạn hãy để ý rằng con Oguri có 784 stamina và 454 gắt. Với lượng stamina và gắt này các bạn chỉ cần 3 skill heal bạc, không cần đến một skill heal vàng các bạn đã đủ stamina rồi. Việc nâng Swinging Maestro bản vàng là một sự phí phạm về mặt skill point. Vì vậy đây không phải là một Oguri tốt. Hay có thể nói đây là một Oguri tưởng tay nhưng không đâu nhá. Quá phí skill point. Rồi, vì vậy mình có một lời khuyên cho các bạn. Các bạn dư stamina rồi, các bạn đừng đóng bỉm nữa. Các bạn có 800 stamina như này, các bạn vẫn nâng một heal vàng. Các bạn chỉ cần có khoảng 750 stamina, các bạn đóng 3 skill bạc là các bạn đã sống rồi. Các bạn chỉ đóng skill vàng khi các bạn dưới mốc 700 stamina, khoảng 650 gì đó, thì các bạn nên đóng một cái heal vàng vào để đủ thôi. Chứ ở đây các bạn đã đủ stamina rồi, việc mua thêm những cái skill vàng như gò ban ở đây là quá là phí phạm. Việc này là không nên. Các bạn đang có dư rồi, các bạn hãy dùng những cái đấy để mua những cái skill khác. Như ở đây là Pace Chaser Corner 2 tròn chẳng hạn. Rồi, ngược lại với cái tình trạng thừa stam là cái tình trạng thiếu stam. Các bạn đang quá tự tin vào Oguri Cap. Các bạn nghĩ rằng Oguri Cap có nhiều heal, Oguri Cap có heal ở trong unique của mình. Nên các bạn build những con Oguri như thế này. 400 stam, 570 stam, 654 stam, không có skill vàng, chỉ có những cái skill bạc như thế này. Gắt của mình thì lại chưa được đến 400. Đây là những Oguri mà
sẽ chết ở trên đường đua Arimakinen. Không bao giờ các bạn có thể đủ stam để có thể full spurt ở trên Arimakinen với những Ori này cả. Hãy cố gắng nhắm đến cho mình là 700 và khoảng 3 đến 4 hưu bạc. Hoặc là nếu thấp hơn thì phải lấy hưu vàng. Đừng bị thiếu stamina, kể cả bạn có là Ori Christmas. Rồi, và đây là vấn nạn tệ nhất, đó là ngu. Quá thấp wit, quá ngu. Với cái lượng wit như này, các bạn sẽ không thể kích được hưu của mình đâu. 374 wit, 483 wit. Nghe qua thì các bạn có khoảng 70% bật hưu, nhưng 70% là cho một skill. Nếu các bạn có 3 skill thì nó là 0,7 mũ 3. Lúc này thì tỷ lệ của các bạn chỉ còn khoảng 15% gì đấy thôi. Quá thấp rồi. Các bạn không thể thắng được 3 wit check thì con Oguri của các bạn đang phế unique và phế cả stamina luôn. Vì vậy đây là vấn nạn tệ nhất, đó là ngu. Rồi, một vấn nạn này là chỉ cho CM8 thôi, đó là no stopping me. Các bạn không có no stopping me là các bạn đang chấp một skill rất tốt ở trên track Arimakinen. Ở trên Arimakinen thì bởi vì chúng ta vào late race ở một đoạn thẳng trước góc cua, vì vậy các UMA có tỷ lệ che lấn xô đẩy block nhau là khá tốt. Không chỉ những mã nương chạy N mà cả Pace cũng nên nâng no stopping me, hoặc ít nhất là Nimble Navigator, để mình có được một cái skill Axel free. Mình nói vậy bởi vì là lobby của bạn hoàn toàn vẫn có thể có front, hoặc thậm chí là bạn vẫn có thể kích no stopping me bởi một Pace chaser khác. Không chỉ N mà Pace, cụ thể ở đây là Oguri Cap của các bạn cũng nên sử dụng no stopping me. Việc không có no stopping me khiến những con UMA kiểu S cộng như này cũng ở trong một cái tình trạng đó là không quá mạnh. Mình đang thiếu đi một cái công cụ gamble rất mạnh ở trong cái track Arimakinen này là no stopping me. Hãy nhớ lấy no stopping me nhé. Hoặc ít nhất là Nimble Navigator. Còn nếu bạn thua Rico thì mình không biết nữa, chắc là bỏ thôi. Và cuối cùng, vấn nạn là bị thuốc bởi các anh Long Băm. Rồi, các Lang Băm hay bày cho các bạn là 0777 thì Oguri của các bạn chuối. Ở Arimakinen lần này thì 777 không phải là một skill heal quá tốt cho Oguri. Thứ nhất bởi vì 777 kích muộn. Các bạn vào khoảng 100m ở late race rồi thì 777 mới bật. Do đó nó là một skill bật muộn. Các bạn sẽ bị heal muộn một chút và các bạn cũng sẽ Axel muộn một chút. Vì 777 không phải là một skill heal quá đẳng cấp ở CM này. Các bạn còn những cái lựa chọn hay hơn để kích. Nên là mình không việc gì phải nghe những câu như là không triple seven thì khó nhé ông ơi, không triple seven thì vứt đi nhé ông ơi. Không có chuyện đấy đâu. Thứ hai, các Lam Băm rất hay kêu các bạn là 777 nó là đúng thời điểm. Nhưng mà các Lam Băm không hiểu rằng là ở track này 777 không hề đúng thời điểm. Ở đây có những con người như này khuyên bảo các bạn, không biết các bạn nghe không hay là các bạn sẽ nghe những better như này. Hãy nhớ, kể cả không kích 777, các bạn bật ở mid race nó vẫn tạm chấp nhận được. Nhưng bật bằng 777 thì mình nói thật là nhiều khả năng các bạn sẽ bị bắt kịp bởi end closer. Vì vậy Oguri 777 theo mình không hề mạnh. Nó chỉ là một Oguri ổn mà thôi. Rồi, có những Lang Băm có thể khuyên bạn như này: chuyên cho long mà stamina ngần này, power ngần này, tại sao yếu cơ thế? Có 700, 800 power thế? Sao stamina có 700, 800 thế? Ôi, các bạn ơi, mình đua Arimakinen có 2500m thôi. Nó chẳng khác gì trận medium cả. Phải nhiều wit lên một tí. Mình chơi Oguri mà, ít wit thì mình bật heal kiểu gì. Vì vậy là nâng star với power lên đến 1k thì wit các bạn bao nhiêu? 400 à? 500 à? Giỏi lắm thì 600, 700. Như thế là mình thấy là chưa ổn lắm đâu. Nên là hãy train cho wit nhiều một tí nhá. Đừng nghe câu chuyện là stamina power lên tận 1k. Các bạn build vậy, các bạn chỉ có whale thôi à. Rồi, skill lỏ vậy. 2 skill heal mid race với một skill random. Vậy sao kick unique đúng lúc được? Đây là theo mình là một cái nhận xét mà chưa hiểu về Oguri ở trong CM này. Vì CM này 777 không quá ngon nên Oguri đang đánh theo kiểu là các bạn lấy những cái skill heal mid race và một cái straight away recovery random để các bạn gamble là Oguri kick unique ở ngay trước late race. Cái này mình đã nhắc đến ở video trước của chúng mình rồi. Nếu các bạn chưa xem thì có thể quay lại tham khảo nhé. Đây là một cái build khiến cho Oguri là chỉ có 1/3 tỷ lệ kích đẹp. Tuy nhiên nếu kích đẹp thì Oguri của các bạn sẽ rất mạnh và phóng một mạch về đích luôn. Và rồi, các Lang Băm còn bảo các bạn là thiếu nhiều skill gia tốc quá, không skill Axel. Nhưng mà giờ mình hỏi các Lang Băm là chạy pace chỉ có Axel gì? Reship à? Shooting for victory à? Đây là những cái con Oguri ở trong cái bài này đã có no stopping me nhá. Mà các Axel khác ngoài no stopping me thì theo các bạn có gì? Các Lang Băm còn muốn có cái gì nữa? Angling and scamming à?
Angling and Scamming thì phải có những cái setup, những cái build đặc biệt. Còn lại thì mình có gì? Mình chẳng có một cái Excel nào cho các Oguri chạy pace kìa. Chạy lết thì may ra còn. Nên là việc mà cứ bảo thiếu Excel là gì thì mình cũng bảo thật với các lang băm là thiếu thì nên bảo người ta là cần cái gì, chứ cứ bảo là thiếu Excel thì làm gì có cái gì đâu. Làm gì có cái gì đâu mà kêu người ta thiếu build lại. Rồi, nên là mình chỉ muốn nói là hãy build một Oguri con người. Đây là những ví dụ về Oguri con người. Chúng ta có thể thấy đây là một con Oguri chạy front, đủ 3 skill heal, 3 skill heal ở mid range, hơi gamble một tí. Nhưng mà chạy front thì thực tế ra là nếu bật unit của Oguri mid range cũng khá là ổn. Nó sẽ đóng vai trò như một cái unit của Edmaru, lấy vị trí ở mid range khiến mình đạt top 1 và giật Angling and Scamming. Đây là một con heal rất là con người. Rồi, tiếp theo là con Oguri này. Con Oguri này thì mạnh rồi. Con Oguri này được lấy từ một anh họa sĩ nổi tiếng người Pinoy. Thì đây, cái skill heal này, Pillhut, Corner, Deep Red và High Red đều là những cái skill heal gamble. Đây là một cái build gamble để hy vọng con Oguri của bạn kích heal mid range và phóng về đích. Việc sở hữu 4 skill heal ở đây theo mình cũng có thể là hơi bất lợi một chút. Tuy nhiên đây khá là con người rồi. 4 skill heal này có thể không perfect lắm bởi vì lượng stamina không cho phép nên phải lấy 4 heal. Nhưng mà đây cũng là một build khá tốt rồi. Hay đây là một con Oguri chạy pace với một cái chỉ số khá là bình thường, phổ thông hay gọi là hơi thấp một tí. Thì lấy những cái skill như Straight Away Recovery này, High Rate, Stamina to Spare để gamble này, và đề phòng việc gamble thất bại và hụt mất một skill heal thì mình còn có Triple 7S để backup. Thì đây cũng là một Oguri khá ổn, không quá mạnh nhưng mà cũng có khả năng là gặt được chuối rồi. Nên là điều cuối cùng gửi tới các bạn, hãy làm con người. Hãy build một Oguri con người, đừng làm chuối nữa. Đừng thừa heal, đừng thiếu heal, đừng sai heal. Và cũng đừng nghe các lăng băm bảo với bạn là con Oguri của bạn đang ABC XYZ nữa. Thứ nhất, hãy tin vào mình. Thứ hai, hãy tin vào kiến thức của mình. Rồi, chúc các bạn thành công ở trong CM Adimakinen nhé. Tạm biệt.